Xin chào tất cả mọi người nha. Lại là mình đây, Sửa Đồ Điện Vlog. Hôm nay này mình đi sửa nhà khách gặp một con tủ Aqua nhá. Đời sau của Salier nhá. Đây, cái hình dáng nó như thế này này. Cái hiện tượng nổi của nó là cứ kêu tinh tinh nhá. Cứ kêu tinh tinh này. Trong quá trình kiểm tra thì mình thấy là ngăn làm đá này này. Ngăn làm đá này nhá. Mọi người chú ý này, cái khay này này, ở góc trong này này, khi mà mọi người rửa dọn tủ nhá, nó sẽ có một cái cục nam châm ở đây này, cục nam châm ở đây này. Cục nam châm này nó sẽ khi đóng cửa nó sẽ đẩy vào trong cái chốt bên trong này. Đây, mọi người nha. Đấy, mình nét này, nó có một cái ô vuông vuông kìa, chính là cái công tắc từ nhá. Để khi mà đóng vào thì nó sẽ báo nhá, báo là cửa đã đóng. Trong trường hợp này là nhà chú là dọn nhá, dọn rửa là mất cái cục nam châm này nhá. Mọi người có thể thay cục nam châm khác vào đây nhá, rất đơn giản. Trong trường hợp mà không có cái cục nam châm này ở đây này thì lúc nào cũng báo cửa nhá, nó cứ kêu tinh tinh ấy, và nó sẽ không làm đá tự động nhé, nó sẽ không cho làm đá tự động. Ngăn này có một nhé, ngăn này có một này. Đấy, khi mở đèn nó sáng này, đóng vào đèn nó tắt nhé. Cái này cũng thế nhá. Đây, cái này cái cục châm này, cái vị trí ở đây này, là bên này nhé. Người rửa dọn chú ý nhá, đóng vào được này. Đấy. Còn đây ngăn dưới đây thì nó ở cái vị trí này nhé. Cục nam châm nó bên trong này này, bên trong này nhé. Ngăn dưới cùng thì nó có một cái công tắc, hai công tắc nhé. Đấy, công tắc này ok không sao này. Dùng cái ban bệnh nó rất nhỏ nhưng mà không để ý thì nó sẽ không biết đâu nhé. Không biết đâu. Cái đời này thì rất hay bị cái trường hợp là đóng không hết cửa nhé, đóng không hết cửa ấy, nó hở gioăng, nó sẽ làm đá xung quanh đây này. Người dùng cái đời này phải ấn nó nặng tay một chút nhé, hoặc là cây hai chân trước nó lên, cây hai chân trước lên này, để cho nó dốc về phía sau ấy. Đóng cửa tủ nó trôi rồi. Đây hình dáng tủ đây. Bệnh rất đơn giản nhưng mà nếu mà không để ý là sẽ không biết. Báo cửa mở kêu tinh tinh, kêu suốt ngày, kêu suốt ngày suốt đêm. Rồi, cảm ơn tất cả mọi người xem video nha. Mọi người clip sau.